Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Mật mã bí ẩn của mối quan hệ kéo dài 8 năm giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Trong làng giải trí không bao giờ thiếu những cặp đôi màn ảnh, nhưng một cặp đôi như Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân, những người luôn làm việc ăn ý, thỉnh thoảng lại thể hiện sự ngọt ngào, thì quả là hiếm. Khi Thăng Lâm Canh Tân vén váy Triệu Lệ Dĩnh Thăng liên tục được tìm kiếm trong 3 ngày, và khi các nhà khảo cổ đào được ảnh cưới của hai người từ 8 năm trước, ngay cả người qua đường cũng không khỏi thắc mắc CP Tân Nguyệt này thực sự không còn khả năng nào khác trong một vũ trụ song song sao? Từ trường đặc biệt không thể bị che giấu bởi tương tác chuẩn kép trong ngành giải trí trong nước, nơi mà ai cũng nghiện chất ngọt công nghiệp. Phản ứng hóa học giữa Triệu Vi và Lâm Chí Linh có thể được miêu tả là tươi mới. Cảnh quay nổi tiếng của lễ trao giải Starlight năm nay khi Triệu Lệ Dĩnh là người cuối cùng bước trên thảm đỏ, Lâm Canh Tân nhìn nghiêng với khóe miệng cong lên dữ dội, và khán giả cực nhỏ đã ghi lại được phân tích biểu cảm cực nhỏ trong lưới 9 ô vuông. Thậm chí còn tinh tế hơn nữa là lễ trao giải, anh theo sát Triệu Lệ Dĩnh, khi cúi xuống chỉnh lại váy cho cô, anh giống như Vu Văn Nguyệt trong Sở Kiều, nguyện ý chìm xuống hồ vì cô. Loại tiêu chuẩn kép này từ lâu đã xuất hiện rõ ràng. Trên phim trường Công chúa Điệp Viên năm 2017, một cảnh hôn nhẹ khiến tình cũ Lâm Canh Tân xấu hổ đến mức trốn vào xe AV. Sự tương phản giữa đôi tai đỏ và vẻ mặt bất lực của anh trước mặt Triệu Lệ Dĩnh hoàn toàn khác với hình ảnh anh hay trêu đùa trong các chương trình tạp kỹ. Trong buổi tiệc mừng đóng máy, anh đã khóc nhiều đến mức cần đến sự hỗ trợ của nhân viên, nhưng anh vẫn liếc nhìn phản ứng của Triệu Lệ Dĩnh, khó mà không nghĩ đến hai chữ, phản ứng rút lui. Từ Chu Kiều đến Trần Lệ, 8 năm hiểu ngầm và tiến bộ, nếu bạn theo dõi quỹ đạo hợp tác khảo cổ của hai người, bạn sẽ tìm thấy manh mối bí mật về chạy theo cả hai hướng. Trong thời gian tham gia Sở Kiều truyện, Lâm Canh Tân thẳng thắn chia sẻ rằng động lực anh nhận vai là nghe nói Triệu Lệ Dĩnh đã được xác nhận là nữ chính. 8 năm sau, khi tái hợp với Phượng Hoàng, anh đã ký hợp đồng mà không cần đọc kịch bản. Tôi cảm thấy nhẹ nhõm khi cô ấy là bạn diễn của mình. Niềm tin này được thể hiện trong tác phẩm, tạo nên phần thưởng kép hiếm có trong ngành giải trí trong nước. Trong cảnh quay hậu trường, Lâm Canh Tân đã có thể hiểu được những câu thoại ngẫu hứng chỉ bằng cái liếc mắt của Triệu Lệ Dĩnh. Trong buổi phát sóng trực tiếp, anh thốt lên, Sne, biệt danh của nhân vật anh thủ vai trong Sở Kiều truyện, tiết lộ thói quen ghi chép không hề thay đổi trong 8 năm của anh. Khán giả đùa rằng đây là sự tự tu dưỡng của công chức trong giới BG, không cần dựa vào gì căng đan thổi phồng, chỉ cần dựa vào tính chuyên nghiệp là có thể giữ được cảm giác CP tươi mới. Trong 8 năm, một ẩn dụ phản chiếu của thực tế và kịch tính, điều hấp dẫn hơn cốt truyện là những sự trùng hợp ngẫu nhiên của số phận xảy ra trong và ngoài vở kịch. Khi đến tham dự chương trình bắn pháo hoa Tuyền Châu cùng thành phố, họa tiết thỏ trên trang phục riêng của cô trùng khớp với cung hoàng đạo của Triệu Lệ Dĩnh. Phần mô tả về hình mẫu lý tưởng của cô trong bài phỏng vấn trùng khớp rất nhiều với tính cách của Triệu Lệ Dĩnh. Những mảnh ghép này có thể ghép lại với nhau để tạo thành những lời dang dở đáng trân trọng nhất trong thế giới người lớn. Nhưng theo một góc nhìn khác, chính sự ngọt ngào có chừng mực này lại tạo nên khoảng cách vàng cho các diễn viên. Khi Triệu Lệ Dĩnh hóa thân thành nữ diễn viên Thanh Y trong Hạnh Phúc Muôn Nhà, Lâm Canh Tân đảm nhận mọi cảnh bùng nổ của cô trong Phượng Hoàng Du Ký. Tình đồng chí bổ sung cho nhau ngoài đời có lẽ còn cảm động hơn cả một cái kết viên mãn gượng ép. Đúng như lời cư dân mạng nói, Vu Văn Nguyệt có thể ở dưới đáy hồ 7 năm vì anh biết Sở Kiều sẽ sống tốt đẹp ở thế giới mới. Tại sao chúng ta lại quá ám ảnh với việc thêm bộ lọc màu hồng vào các mối quan hệ trưởng thành, tử tế? Có lẽ vì trong thời đại kinh doanh có nghĩa là sụp đổ này, sự kết hợp của Triệu Lâm mang lại giá trị cảm xúc ở cấp độ cao hơn, không cần phải chính thức công bố mối quan hệ của họ.
hoặc thổi phồng bản thân họ với nhau. Chỉ cần đứng cạnh nhau trên bục và mỉm cười với nhau là đủ để khiến khán giả tin rằng vẫn còn những đối tác chuyên nghiệp trong ngành giải trí trong nước không tiêu tốn cuộc sống riêng tư của họ. Còn về việc liệu họ có thể ở bên nhau không, bản thân câu hỏi đó không còn quan trọng nữa. Khi giai điệu kết thúc của Phượng Hoàng Du Ngoạn vang lên, điều chúng ta thấy không chỉ là Trần Lệ và Hình Trì, mà còn là câu trả lời được hai học viên tỉnh táo viết ra trong 8 năm. Cảm xúc CP tuyệt vời nhất luôn nảy sinh trên mảnh đất tôn trọng lẫn nhau. Kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh, sự chuyển mình từ hoa lưu thông thành diễn viên quyền lực từ khi còn trẻ đến khi trưởng thành. Triệu Lệ Dĩnh đã lột xác qua những bộ phim như Hoa Du Ký và Minh Lan Truyện. Không hài lòng với hiện trạng, cô đã xé bỏ mác giao thông qua những vai diễn như nữ tướng và tiểu thư nhà quý tộc. Thời gian và tác phẩm cuối cùng sẽ chứng minh rằng kỹ năng diễn xuất thực sự là không thể bàn cãi. Diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh có tốt không? Vấn đề này luôn gây tranh cãi trong ngành giải trí. Một số người nói rằng cô là ngôi sao giao thông, kiếm sống bằng ngoại hình. Những người khác lại cho rằng cô là một diễn viên tài năng với kỹ năng diễn xuất đáng chú ý. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nói về khả năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh và xem cô ấy có thực sự đủ tốt hay không. Kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh không phải tự nhiên mà có. Vào những ngày đầu, cô ấy thực sự còn hơi non nớt, đặc biệt là trong việc xử lý một số cảnh tình cảm, có vẻ hơi cứng nhắc. Ví dụ, trong Come Me Sweetheart, màn trình diễn của cô ấy dễ thương nhưng thiếu lớp lang, mang lại cho người xem cảm giác ngớ ngẩn và ngọt ngào. Tuy nhiên, theo thời gian, khả năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh cũng dần trưởng thành. Trong Hoa Du Ký, cô đã thành công trong việc khắc họa một nhân vật từ ngây thơ đến từng trải. Sự chuyển đổi cảm xúc của cô ấy rất tự nhiên và trôi chảy, điều này rất ấn tượng. Sự chuyên nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh cũng là chìa khóa cho khả năng diễn xuất ngày càng tiến bộ của cô. Cô ấy không bao giờ hài lòng với hiện trạng và luôn thử thách bản thân ở nhiều vai trò khác nhau. Dù là nữ tướng trong Sở Kiều hay tiểu thư nhà quý tộc trong Minh Lan Truyện, cô đều có thể nắm bắt chính xác tính cách của nhân vật và thể hiện nhiều phong cách diễn xuất khác nhau. Tinh thần liên tục đột phá bản thân này khiến kỹ năng diễn xuất của cô ngày càng vững chắc. Kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh cũng đã được những người trong ngành công nhận. Cô được đề cử giải nữ diễn viên chính xuất sắc nhất tại giải thưởng Magnolia của Liên hoan truyền hình Thượng Hải lần thứ 25 cho vai diễn trong Minh Lan Truyện. Đây là sự công nhận cho kỹ năng diễn xuất của cô. Mặc dù cuối cùng cô không giành được giải thưởng, nhưng chính việc được đề cử đã nói lên vị thế của cô trong lòng công chúng. Kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh chưa hoàn hảo, nhưng cô ấy đã nỗ lực hết mình để hoàn thiện bản thân. Từ một ngôi sao giao thông thành một tài năng thực thụ, sự thay đổi của cô là điều ai cũng thấy rõ. Có lẽ cô ấy vẫn cần thêm thời gian và nỗ lực để chứng minh bản thân, nhưng không thể phủ nhận rằng cô ấy đang đi đúng hướng.